no son to be king when he died. His people were very worried. Who will be the next king? They asked. But before the king died, he revealed a secret. His only daughter, the princess, had a child. Secret. Ôm lại. Secret. Đọc cho này. Secret. He revealed a secret. He revealed a secret. Không phải secret. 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 Okay. His Secret. only daughter, the princess, had a child. In secret, she married an ordinary man, and they had a son. She married an ordinary. Ordinary. Okay, ordinary. Some people said her husband was an artist, and some people said he was a musician. But his identity was a mystery, and nobody knew about their secret son. Okay, đọc cái đoạn này lại cho thằng. Yes. But his identity a mystery and nobody knew about their secret son. Lại nha. His identity. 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 Was a mystery. Chứ không phải mystery. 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 Đó, mystery. Đúng rồi, mystery. And nobody knew about their secret son. Okay, đọc lại cho đây. And nobody knew about their secret son. Đọc lại hết nguyên đoạn. But his identities and nobody knew about their secret son. Secret. Nãy giờ là mình secret. Secret. Secret son. Okay. When the baby was a week old, some men took him while his mother was sleeping. The princess died immediately. Some people said for sadness. The princess died immediately. Immediately. Died immediately. Some people said for sadness. Sadness. Or sadness. Sadness. Okay. Died immediately. Some people said for sadness. Other people said someone gave her poison in a cup of wine. Other people said someone gave her poison. Other people said someone gave her poison in a cup of wine. Poison là gì con? Con chưa biết ạ. Bữa thầy chỉ cho con mà. Poison, chất độc. Ghi cho thầy poison. Bữa thầy đọc cho con mấy cái từ có ghi không? Dạ có. Chắc okay. Con quên không ghi từ này. Poison chữ giờ nha, poison giờ. Đấy. Ghi chú cái cách đọc luôn, ghi chú cái cách đọc mà để cho con nhớ nha, ghi chú cái cách đọc poison, boy xong dần, giờ dần. Đó, poison in a cup of wine. Okay. People said someone gave her poison in a cup of wine.
The men left the baby with a very poor family. This poor family lived in the forest, and the boy became a shepherd. He looked after goats all day. This poor family lived in the forest, and the boy became a shepherd. Shepherd. Đọc đi con. Shepherd. The boy family lived in the forest, and the boy became a shepherd. He looked after goats a day. Đọc từ từ nữa nha. Thầy thấy con đọc hơi nhanh rồi. Okay. This poor family. This poor family. Poor. Poor. Vì chú thầy cái đọc đúng không? Vì cái từ đó vô poor. Con biết là nghèo rồi nhưng mà khi cái đọc poor. This poor family. This poor family. This poor family live in He the looked forest. after goats a day. Đúng rồi. Good. The old king made an important decision. The boy must be the new king when I die, he said. The old king made an The old king decision. Okay. Decision. Quan trọng cái đoạn đầu cái câu đầu. New king when I die. Okay. Important decision. Important decision. Okay. He must be the new king when I die, he said. He sent his servants into the forest. Find the boy and bring him here. Servant là gì con? Dạ. Servant. Servant. Có thầy cho con ghi rồi. Con ghi chưa? Chắc chưa. Bữa đó thầy nhớ là thầy nhắc rất là nhiều cái từ này, với lại kêu con ghi vô rồi nha. Con nhớ rồi. Hôm ý là con lên trên ngoại và con để quên vở ở nhà. Nhớ cái từ này không? Dạ, không ạ. Con Servant. mấy bữa con ghi thầy bảo từ nào con đều ghi hết mà. Vậy tốt, ok. Hôm ý chắc. Không sao. Giờ cứ ghi lại đi, không sao đâu. Giờ cứ thầy nhắc là để cho con nhớ, ok. Ghi lại. Servant là người hầu. Người hầu. Servants. Đọc cái từ đó. Người hầu. He sent his servant into the forest. Đọc đi con. Her servant into the forest. Find the boy, bring here. Đúng rồi. The servants found the boy and brought him to the palace. When the boy arrived, he was very happy. Đọc lại từ thôi nha, để thầy đọc trước. The servant found the boy and found the boy and brought him to the. Để thầy đọc trước nha. And brought him to the palace. Cung điện. Palace. Đúng rồi, palace. Đó, đọc được vậy. Đúng rồi, palace. The servant found the boy and brought him to the palace. Đúng rồi. Okay, palace, cung điện. Khi vô nha, palace. Vì cái cách đọc luôn. Palace. He immediately fell in love with all the beautiful things around him. He took off his old leather tunic and put on his fine new clothes. He immediately fell in love
He immediately fell in love. He immediately fell in love with all the beautiful things around him. He took up his old leather tunics and put on his fine new clothes. Đúng rồi, good. Immediately. Then he began to explore the castle. He ran from room to room, admiring all the beautiful statues, paintings, and jewels in the palace. Then he began to explore the castle. He ran from room to room, admiring all the beautiful statues, paintings, and jewels. Jewel, đúng rồi. In the palace. Okay. Đọc nguyên cái đoạn này cho này. He began to explore the castle. Good. He ran from two rooms, admiring all the beautiful statues, painting, jewel in the Palace. Đúng rồi. Beautiful statues, paintings, and jewels in the palace. The people of the city talked about him. The young king spends all his time admiring statues, they said. King spends... The people. Tiếp đây con of the city. Overseas people of the city talked about him. The young king spent all his time admiring statues. They said. Admiring, đó đọc admiring, đó đúng rồi, admiring. Okay. All his time admiring statues, they said. Beauty and art are the most important things for him. In fact, the young king was so fascinated with beautiful objects that he wanted more. Fascinated, hứng thú, yêu thích, fascinated. Fascinated. Đúng rồi, đọc đi con. Đọc hết nguyên đoạn. Fascinated. In fact, the young king was so fascinated with beautiful objects that he wanted more gems. More of them. Good. More of them. He sent merchants to India to buy ivory and jade. He sent men to Persia for silk carpets, and others to find amber in the north. He sent merchant là tiểu thương gia, người buôn bán, nói chung người buôn bán cho con dễ hiểu. Merchants, đọc giống servant đó. Merchant, ghi vô thầy nha, cứ ghi vô đi không sao đâu, cứ ghi vô. Không có cần cỡ này. He sent merchant to India. To buy. Although to find amber in the north. Sao con đọc ở trên xong xuống dưới luôn gì con?
He sent messenger in the to buy ivory and zest. Ivory and zest. He sends men to Persia for steel capers and others to find amber in the north. Bữa con nhớ mấy cái dây rồi amber là cái gì đúng không con? What amber? Amber là con nhớ cái con mà cái con động vật đó, mấy cái con côn trùng nó rớt vô trong cái màu cam không? Con nhớ không? Dạ. Cái đá màu cam cam mà có động vật chết trong đó, mấy cái con côn trùng á. Nhớ không? Vâng ạ. Thạch Anh. Nè. Không phải Thạch Anh mà là Ngọc Báo. Nói chung gì nè, có động vật chết trong đó. Amber. He sent servants to look for green turquoise in the magic tombs of the Egyptian kings. He sent turquoise, nói chung là mấy cái đá quý. Turquoise màu xanh nước biển. Okay. He sent servants to look for green turquoise in the magic tombs of the Egyptian king. Tomb là lăng mộ nha con. Trong những magic tomb, lăng mộ phép ma thuật của vua Ai Cập. The young king thought about all these things, but most of all, he thought about his coronation robe. Coronation robe, áo tròn. Coronation robe, chị em biết nghĩa là được rồi, đấy không sao. Đọc cho này, the young king. The young king threw about all the things, but most all he thought about his coronation robe. Đúng rồi. But most of all. Đọc cái most of all, đọc liền nha. But most of all, he thought about, okay, most of all. Quan trọng nhất, most of all. Quan trọng nhất. Most of all là quan trọng nhất. Ghi vô cho thầy, most of all. Thầy nghĩ con chưa biết. Nhưng quan trọng nhất. Nhưng quan trọng nhất, most of all. Quan trọng nhất. Quan trọng nhất trong tất cả luôn đó. Xét nghĩa là quan trọng nhất trong tất cả. He thought about his coronation robe. Okay. He was 16, and it was his coronation day the next day. He was very happy because he had a beautiful coronation robe of gold, a crown of rubies, and a scepter of pearl. Scepter. Đúng rồi, scepter. Là gì nhớ không? Scepter là cái cây gì? cây mà ở nước Việt Nam thì không có. Cái quyền trượng, ok, cái cây này vua chúa hay cầm. Nói chung con biết là được. Con thấy cái đó bây giờ chưa? Chưa. Đó. Mấy cây quyền trượng thấy không? Hoàng gia hay cầm. Vua chúa hay cầm. Đó, nói chung cái này. Ví dụ điển hình nhất là cái này, thấy không? Nó nguyên một bộ luôn nè. Có vương miện, có đó, cái quyền trượng đó, là vậy. He ordered men to work night and day to prepare his coronation robes. Search the whole world for the biggest rubies for my crown and the most beautiful pearl for my scepter, he said. The young king was in his beautiful bedroom, and he was thinking about his coronation robes. It was night time, and he looked around him. The room was full of silver and gold and beautiful colours. Through the window he could smell the perfume of jasmine. He could hear a nightingale singing, and he could see the moon shining.
Sir, and Perfume. Through the window, he could smell the perfume. Perfume là nước hoa nha. Mùi nước hoa của hoa hướng jasmine là hoa là jasmine, một loại hoa. He could hear a nightingale singing. Đó, người chim. And he could see the moon shining. Shining là mặt trăng đó. Okay. Perfume, nước hoa, ghi vô. Perfume. Đọc cho thầy. Through the window. Con. Con ơi. Hello. Dạ. Đọc cho thầy. Nãy giờ I'm không đọc. sorry. Sao vậy? Nãy con bị thoát ra. Sao? Ok. Nghe lại nha. Throw. he could hear a Through the window. Đọc từ từ với thầy. Ok. Through the window. Through the window. He could smell the perfume of jasmine. Window he could smell perfume of jasmine, and he could see moon shining. Could cho mày câu. Could giống như con chim cút. He could hear. He could hear. Okay. He could smell. nightingales. Servants arrived and put flower petals on his pillow. He was very happy. Tomorrow was his coronation day. Servant arrived and put flower petal on his pillow. He was very happy. Tomorrow was his coronation day. Okay. Flower petal là cánh hoa. Còn ghi vô flower petal. Pillow là cái gối. Okay. He played beautiful music on his lute, went to sing King. 2. The Dreams. This was the young king's dream. He is in a horrible, dark building. There is a terrible smell. The small windows have bars, and not much sunlight can enter. Đọc từ từ với này nha. Đọc từng câu. Thầy đọc một câu, con đọc câu. He is in a horrible, dark building. Đọc cái câu. He is in a horrible, dark building. Horrible, dark building. There is a terrible smell. The small window have cái từ đó nó bị lỗi. And not much sunlight can enter. Okay. Window, small window have bar. BARS, con ghi lại mấy cái song sắt, cửa sổ có song sắt giống trong tù nữa con. Window have bars. Windows have bars, and not much sunlight can enter.
But in the poor light, the young king sees lots of people working. They are making cloth. They are very thin. But in the poor light, the young king see lots of people working. They are making cloth. They are people like the young king says lots of people working. They are making cloth. Cloth. Cái chữ em mới là clothes nha. Cloth là cái khố, cái khố. They are making cloth. They are very thin. Cái khố mà giống như cái quần nhưng mà nó đại hơn cái quần. Okay. Their faces are hungry, and their hands tremble because they are tired. Pale, ill children sit in the dark corners of the room. The young king watches them. Từ nha, để thầy đọc trước nha. Their face are hungry and their hands tremble because they are tired. Tremble là run nha, run rẩy á. Ghi vô cho thầy, tremble, tremble, tremble. Run rẩy, tremble. Tremble. Pale, ill children. Pale, they are hungry and their hands tremble because they they are are very tired. đúng rồi. Từ con. Pale, ill children. Pale, pale là pale, chữ e, pale, pale. Xanh xao, pale là xanh xao nha, ghi ở này, pale, pale, đó, pale, b e o đọc như pale, pale, đó, pale, pale, ill children sit in the dark corner, góc nha, corner, cái góc tường, dark corner. Góc tường. Dark corner, những góc tường. Những đứa trẻ ốm yếu bệnh tật ngồi trong góc tường. A man speaks to him angrily and asks, "Why are you watching me? Are you my master's spy?" A man speaks to him angrily. Angrily đó, trạng từ của từ angry. Angrily and asks, "Why are you watching me? Are you my master's spy?" Spy là gián điệp viên. Spy, spy. Con đọc con. A man spoke to him angrily and asked, "Why are you watching me? Are you my master's spy?" Đó, đúng rồi, master spy. Who is your master? asks the young king. A man like me. Master. Con biết master là cái gì không? Master là người mạnh nhất ạ. Có nghĩa chủ nhân chứ không phải mạnh nhất. Chủ nhân kêu là chủ nhân. Okay.
giống như vua, chủ nhân. Ok, chủ nhân là sát nghĩa nhất, chủ nhân. Asks the young king. A man like me, but I have poor clothes and I am very hungry. He wears beautiful clothes and is very rich. We work for him all day. We make wine and he drinks it. We work on the land, but he eats the food. We are his slaves. Slave là nô lệ. Ok, nô lệ ghi vô này. Slave. We make wine and he drinks it. We work on the land, but he eats the food. We are his slaves. Đọc đi, đọc ra này. Này cũng dễ nè. Có từ We slave. make wine and he drink it. Đúng We rồi. work on land, but he eats the fruits. We are his slave. Chữ sờ nha, chứ phải bờ. Slave, slaves. Nô lệ, slaves. Đọc lại cho thật. Slave. Đọc lại cái từ đó. Slave. Slaves, đúng rồi, slaves. Slave. This is a free land, Says the young king. you are no man's slave. Slave. In war, weak men are the slaves of strong men. In peace, poor men are the slaves of rich men. War là chiến tranh. War. In war. Để thầy đọc cái này. Đoạn này. In war, weak men are the slave of strong men. In peace là hòa bình. Chiến tranh với thời bình đó con. In peace, peace. In peace, poor men are the slave of rich men. Cái đoạn này có nghĩa là trong thời chiến tranh á, kẻ yếu là nô lệ của kẻ mạnh. Trong thời hòa bình thì người nghèo là nô lệ của người giàu. Khá là hay. Ok, đọc cho thầy. In war. Okay. Weak là yếu. Có biết mình đúng không? Weak man. Weak. Strong là khỏe. Đúng rồi. Thì đó, kẻ yếu, kẻ mạnh đó. Weak man là kẻ yếu. Weak man. Weak men Are the slave of strong men. in war, weak men are slave of strong men. In space, poor men are the slave of rich men. In peace, poor men are the slave of rich men. Okay. Peace, poor men are the slaves of rich men. Are you all slaves? Yes, the women and the children, the old and the young. Suddenly, the young king sees the cloth on the machine. It is gold. Machine là cỗ máy nha, cái máy á. Cái máy. Machine. Không phải machine đâu nha, machine. Chữ sờ, machine. Cỗ máy. Cái máy gì cũng được, cỗ máy. Nói chung á, cỗ máy. Machine. It is gold. Okay. The young king is terrified.
You are making some very beautiful gold cloth. What is it? Terrify là hoảng sợ những con, khiếp sợ. Terrify, khiếp sợ giống như scare. Đúng rồi, terrify giống như scare vậy. The young king is terrified. You are making some very beautiful gold cloth. What is it? Đọc lại. The young king is terrified. You are making some very beautiful gold cloth. What is it? Gold cloth chứ không phải là cloth, thì này có chữ e sau quá nha con, mới là cloth, còn cái này là cloth, cái khố. Cloth. Đây nè, để cho con coi cái cloth là cái gì. Phần lớn là nó là một miếng vải, nhưng mà cái này thầy muốn cho con coi là một tiền đó, cái miếng vải, cái khố mà thầy nó ở đây chắc nó không hiểu. It is for the coronation robe of the young king. The man replies. When the young king heard this, he screamed and woke up. But then he saw the yellow moon at the window and soon slept again. He had another dream. Con nghe con hiểu mà đúng không? Có hiểu không con? Có. Good. Đọc đoạn này cho này. Good. But he saw the yellow moons at the window and sun sleep again. He has another dream. Okay, very good. Đúng rồi, another dream. Good. Dạ, tốt. Okay. Tiếp tục. He had another dream. This was his second dream. He is on a long boat. The sun is very hot, and 100 slaves are rowing the boat and working. Đã thầy từ từ nhưng có một số từ mới. He is on a long boat, cái thuyền dài. The sun is very hot and 100 slaves are rowing the boat. Rowing là chèo thuyền nha, rowing. Ghi vô thầy, rowing, chèo thuyền. Rowing, cái từ rowing á, nó mới có nghĩa là chèo nha, còn row không á thì nó không có. Đấy, nó cũng là danh từ. Row nghĩa là cái hàng, động từ nó là chèo. Đấy, rowing the boat and working. Rowing đó, đọc cho thầy nguyên cái đoạn này. He owns a long path. The sun is very hot and hundreds slaves are rowing the boat and working. Từ coi boat cái thuyền, từ cơ bản boat đó boat đó, đơn giản vậy thôi. Boat. Slave, nãy giờ mình học có từ slave, mình học có từ slave nhiều rồi. Slave đó, slave đó, thấy đơn giản không con? Slave. Okay. Are rowing the boat and working. Okay. And 100 slaves are rowing the boat and working. The master of the boat is giving orders. He is black like ebony and has a red silk turban on his head.
The master of the boat is giving order. Order là mệnh lệnh nha. Orders, mệnh lệnh. Ebony. Orders, mệnh lệnh. Con ghi vô chưa? Orders, mệnh lệnh. Orders, mệnh lệnh. Giving orders, mệnh lệnh. He black like ebony. Ebony. Cái này khó diễn đạt, phải cho. Ebony đã là một cái đen rồi, ok. Cái màu này, nhưng mà nói chung con chỉ cần biết là cái black này, đen thôi, ok. Đen màu gỗ mung á, theo tiếng Việt mình hay nói gỗ mung á, ok. Đó là red silk turban. Turban là cái khăn cuốn trên đầu á, turban, ok. And has a red silk turban on his head. In his ears, he has big silver earrings. Someone is whipping the slaves while they work. Finally, the boat arrives in work. In his ear, he had big silver earring. Earring là cái bông tai biết đúng không? Someone is whipping. Whipping là dùng rau quất hết con. Rau quất nô lệ để cho họ làm việc, giống như thúc đẩy để làm việc đó. Someone is whipping the slave while they work. Làm việc. Whipping. Ghi vô này. Whipping. Whipping. He has big silver earring. Someone is whipping the slave while they work. Đúng rồi, good. Đó, đúng rồi. Slave. Đó, cái âm nãy giờ tổng hơn này. Finally, the boat arrives in a small bay, and the master throws the anchor and a long rope ladder into the sea. The anchor and a long rope ladder Around a small bay. Cái vịnh như nhiên không? Small bay. Con biết cái vịnh không? Vịnh Hạ Long, nói chung những cái gì nhỏ nhỏ, những cái đảo nhỏ vậy con. Cái quần đảo nhỏ, cái vịnh, okay. And the master throw the anchor. Anchor là cái mỏ neo. Anchor. Chữ K, cái mỏ anchor. Throw the anchor. And a long rope ladder. Rope ladder là thang bằng dây á, thang dây á. Into the sea. Anchor. Đọc cho thầy. Anchor nha, chữ K nha. Anchor. Đọc được con, đọc hết cái đoạn này cho thầy. Finally, the boat arrived in a small bay, and master throw Yeah. a toy and a long rope ladder into sea. Oh my God. into the sea. Some men take the youngest slave. They tie a heavy stone to him and throw him into the sea. The young slave disappears into the water, but returns to the boat many times. Không biết để chi không? Để làm đó con, để làm kiếm ngọc trai. Có sức nặng mới chìm được xuống nước. Okay. Every time he returns,
he has a beautiful pearl in his hand. The master of the ship looks at the pearls and puts them into a little green bag. The young slave returns to the boat for the last time. He is very pale and tired. In his hand, he has a very beautiful pearl. The pearl is round and white like the moon. But the young slave's ears and nose are full of blood. He falls and dies. But the master of the boat laughs. He takes the pearl from the young slave's hand, and the other slaves throw his dead body into the sea. This pearl is for the scepter of the young king, he says. When the young king heard this, he screamed and woke up. But he saw the stars at the window and soon slept again. Con thấy để phục vụ cho cái nhu cầu gọi là tìm kiếm cái đẹp của thằng vua này mà nhiều người phải hy sinh chưa con? Thấy tàn nhẫn không? Thấy ghê đúng không? Ok, bữa nay đến đây thôi. Bữa sau về học từ mới nha. Với lại con về nha, con nghe lại từ đầu cho đến phút thứ 9 nè, để con nghe lại người ta nói với lại ôn lại những cái từ, nhớ nha. Trước khi đi ngủ 9 phút thôi nè, con có để qua xong rồi tập đọc mấy cái từ khó, nhớ nha. Xong rồi tuần sau mình sẽ học lại bình thường, xong rồi mình sẽ xen kẽ, xong rồi tuần sau nữa mình sẽ học tiếp cái câu chuyện này. Hoặc là nếu con mà muốn biết trước á thì con cứ nghe trước, ok, xong rồi bữa sau là thầy chỉ dạy lại những cái từ mới cho con thôi, mình sẽ dạy nhanh hơn chút nếu con xem hết rồi nha. Hiểu với thầy không con? Vâng. Đó nha, quan trọng từ mới là cái cách phát âm đó nha, chủ yếu là mình học cái tuần này lại bị ok, cho con biết thêm câu chuyện với lại một số từ mới liên quan. Ok, bữa nay đến đây thôi con. Ok, good. Bữa nay con học rất là tốt, khá là hài lòng. Con nhớ từ với lại phát âm cải thiện liên tục. Ok, thì thầy mong muốn vậy, nhớ nha, ráng luyện cái phần phát âm. Ok, very good. Bye bye con. See you next week. See you next time. Okay, next time. Good.